Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi toàn bộ nhân thủ của Thiên Kiếm Thánh Tông ra tay, không thể đánh lại Từ Dương, Thập Lão cuối cùng cũng xuất quan. Thế nhưng ngay cả lão cũng không phải đối thủ của nam nhân đã sống 10 vạn năm kia. Trong lúc Đường cùng lão đã dẫn xuất ra thiên kiếm còn chưa tu luyện hoàn chỉnh. Vốn dĩ Thập Lão tưởng một kích này có thể uy hiếp đến tính mạng Từ Dương, thì không ngờ khi thiên kiếm xuất hiện, linh dao lại có thể dung nhập linh hồn vào bên trong kiếm ý. Dưới sự ngỡ ngàng của tất cả mọi người, nàng cứ thế trở thành đệ nhất kiếm tiên của Thiên Kiếm Thánh Tông, ngay cả mấy lão gia hỏa kia cũng không phải là đối thủ của nàng. Mặt khác, khi linh dao lấy lại được miếng ngọc bội và đạt tới cảnh giới cực hạn của kiếm tiên, Bạch Liên Tuyết cũng vì cảm ứng với nàng mà khôi phục lại toàn bộ thực lực. Trận chiến đến đây cũng không còn ý nghĩa gì phải tiếp tục, những lão gia hỏa kia có chống cự cũng vô ích. Bởi vậy, linh dao được tôn lên làm thánh chủ của Thiên Kiếm Thánh Tông. Tuy nhiên, chức danh này đối với nàng chẳng mấy quan trọng. Sau khi trở về, nàng nghiêm túc cùng Từ Dương và Bạch Liên Tuyết khám phá ra bí mật Tam Thiên Đạo Châu năm đó. Từ lúc Bảo Ngọc trở về thân thể, linh dao mơ hồ nhớ được một ít mảnh vỡ ký ức liên quan đến bí mật năm đó. Thế nhưng những thứ nàng nhớ được so với Bạch Liên Tuyết còn mơ hồ hơn. Vụ thảm sát năm đó xảy ra xuất hiện 9 ngôi sao đến từ thiên ngoại, đem theo lực lượng hủy diệt tiến vào bên trong long mạch. Chỉ trong vòng 3 ngày, những người lúc trước biết được bí mật này cơ hồ đều bị tồn tại vô thượng của Tam Thiên Đạo Châu đuổi cùng sát tận. Kể cả là Trích Điên hay Quỷ Dữ đều chung một kết cục không trừ một ai. Năm đó cũng chỉ lưu lại 9 tu sĩ trẻ tuổi tư chất tuyệt luân. Lại chi bí mật này làm chính bộ phận dốc vào trong đầu bọn họ, mà Bạch Liên Tuyết và Linh Dao là hai trong số 9 người đó. Nghe hai người kể lại bí mật nghịch thiên như thế, ngay cả Từ Dương cũng khó có thể trấn định tinh thần. Hiện tại, việc tìm ra bản đồ mới của Tam Thiên Đạo Châu nhất định là một hành trình kinh thiên động địa. Từ Dương không ngờ mình lại tiếp xúc với nhiều bí mật kinh hoàng đến thế. Sự việc này nhất định có liên quan đến nhau, không chỉ thế, còn đứng với thăng trầm của toàn lục địa. Sau khi bàn giao lại mọi việc ở Thiên Lam Tông, Từ Dương quyết định sẽ đi tìm ra chân tướng của bí mật này. Bởi vậy, rất nhanh mấy sư đồ ngồi trên linh thuyền bắt đầu một hành trình mới. Không bao lâu khi vừa ra khỏi đại tề, bọn họ bất ngờ phát hiện một đạo ánh sáng nhanh như chớp chợt lóe lên. Ngay cả Linh Dao, người đã đạt đến cảnh giới nguyên thần đại viên mãn, cũng bị ánh sáng nhấp nháy này làm cho giật mình. Từ Dương lúc này lạnh lùng lên tiếng: "Người tới là ai? Còn không mau hiện thân!" Lời vừa dứt, một đạo linh quang trên tay hắn cũng phóng thích ra bao quanh linh thuyền. Rất nhanh, một thân ảnh liền xuất hiện trước mặt mọi người. Linh Dao tỏ ra cảnh giác, trái lại, Từ Dương vô cùng bình tĩnh. Về phía Bạch Liên Tuyết, nàng cảm nhận người vừa đến không có sát ý. Nam nhân kia cũng nhàn nhã lên tiếng: "Nói thật cho các vị biết, ta là Vân Húc Đạo Châu, là sứ giả do Thiên Vân Thần Tự của Lăng Hàn tự phái đi. Thần Lăng đã nói qua, ngàn năm trước, ân nhân của Bạch Liên Tuyết có một đại nhân quả giáng xuống đầu ta, đợi Bạch ân nhân sống lại, rời khỏi Tế Châu, ta nhất định phải tới nghênh đón nàng." Bạch Liên Tuyết giật mình, nhắc tới vạn năm trước, không thể nghi ngờ chính là Tam Thiên Đạo Quốc đại nạn. Vị sứ giả kia vừa nói vừa giơ lòng bàn tay lên, thần thức màu tím ở trung tâm dần dần hiển hiện. Từ Dương có thể thấy rõ ràng, trong lòng bàn tay của hắn xuất hiện một bức tượng nhỏ bằng đất sét. Chính là nó, không thể sai được. Khi Bạch Liên Tuyết nói điều này, Từ Dương và những người khác ngay lập tức hiểu cô ấy đang ám chỉ điều gì. Đó là những mảnh vỡ còn sót lại trong ký ức sâu nhất của Bạch Liên Tuyết. Bức tượng nhỏ bằng đất sét này là mối liên kết sâu sắc giữa nàng và bí mật vĩ đại nhất của Tam Thiên Đạo Châu. Về phần tại sao vật này lại xuất hiện ở Lăng Hàn tự, chỉ có thể hỏi Thiên Vân Thần Sư mới có thể cho bọn họ một câu trả lời thích đáng. Lúc này thì Từ Dương khẽ vẫy tay, mời sứ giả vào trong linh thuyền ngồi cùng bọn họ. Dọc đường đi, sứ giả thực sự cái gì cũng không thèm hỏi, hắn chỉ là đóng vai sứ giả dẫn đường cho bọn họ. 3 ngày sau, đoàn người Từ Dương rốt cục ở dưới sự chỉ đường của sứ giả này tiến vào lãnh thổ Vân Hư Đạo Châu. Điểm đến của bọn họ là chùa Lăng Hàn. Chùa Lăng Hàn là một nơi huyền bí vang danh thiên hạ mấy ngàn năm trước, cũng là truyền thừa đỉnh phong của Phật gia. Bình thường nơi đây rất ít thu nhận đệ tử, mỗi người có cơ duyên tiến vào chùa Lăng Hàn tu hành đều là nhân tài trăm năm hiếm có. Bởi vậy, không phải ai cũng có thể đặt chân đến, mà đám người Từ Dương chính là nhờ vị sứ giả kia mới có thể đặt chân được đến đây. Liệu rằng Lăng Hàn tự có thể cung cấp cho mấy sư đồ thông tin hữu ích gì? Diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Các bạn nhớ theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.